Chính mắt tôi thấy hai đứa này đánh con Thắm, xong tôi lao vào cứu con Thắm, thằng Chim còn để đánh tôi. Tôi còn chạy kịp, không thì thằng Chim cũng đánh tôi chết rồi. Bà đừng có mà nói láo, đừng vu khống cho tôi. Tôi với bà mấy ngày hôm nay không gặp nhau rồi. Con Thảo, mày đừng có nói nữa, chính từ là tao sẽ. Chúng tôi sau khi điều tra đã có tất cả các bằng chứng và các dấu vết liên quan đều chứng minh rằng hai người có liên quan đến vụ việc này. Nếu còn vòng vo không nhận tội thì hai người sẽ được xử phạt với mức án cao nhất. Minh ơi, tất cả là tại Thảo. Thảo đã khuyên tôi hai ông Thắm. Tôi không biết gì cả, tôi chỉ nhận tiền làm thôi. Anh bây giờ lại đổ lỗi cho tôi. Anh chính là người bảo tôi vứt nó xuống vực mà. Phải là cô, chính hai người, là chính hai người đã hại Thắm, vứt hắn xuống vực. Hai người thật là tội ác. Dừng lại. Dừng lại. Dừng lại. Dừng lại. Dừng lại. Mày vào đây, tao liều với mày. Tao liều với mày. Mày vào đây. Anh hãy chịu trói đi. Anh đã bị bắt rồi. Bỏ vũ khí rồi. Đầu hàng đi. Tao không đầu hàng. Anh không chạy thoát được đâu. Tao liều với mày. Giơ tay chịu trói đi. Bỏ ra. Có tay bị bắt.
Lên nổ tôi nói. Bỏ ra. Ba. Lên nổ rồi giải thích. Bỏ ra. Nổ tôi nói. Bỏ ra. Mồ hôi. Tới nhà rồi em. Nó bắt con lấy áo ra. Từ thôi không? Để về ra ngoài lấy cái quạt thì cho con nóng quá. Em thấy con người như thế này. Em thấy đỡ hơn rồi. Vậy là tốt rồi. Anh ngồi dậy đi. Đấy. Em tự đi. Để kéo quạt cho con nóng quá. Anh vừa không cần phải lo cho con đâu. Anh đỡ nhiều rồi. Lo chứ, sao không lo? Con bị như thế này mẹ sợ lắm. Em có biết không? Mấy ngày vừa rồi anh sợ lắm. Hôm đấy anh nhận được một điện thoại của công an bảo em đã gặp nạn ở trên rừng. Anh cứ tưởng không được gặp em lần nào nữa. Em xin lỗi. Là tại em không nghe lời anh. Là tại em cố chấp đi rừng một mình. Đấy không phải lỗi của em đâu. Và anh đã để em ở nhà một mình rồi. Không, không phải tại anh. Anh đã dặn em rồi mà em vẫn cố đi. Thôi, mà chuyện cũng đã qua rồi. Giờ em cũng đến đến nhà rồi. Em đừng có trách bản thân mình quá. Đúng rồi con ạ. Bây giờ con cũng đã về nhà an toàn rồi. Con cố ăn uống vào cho có sức khỏe. Hôm đấy mẹ định sao con chơi. Đi được giữa đường. Gặp Kim với Thảo đang lén lên lớp đuốc. Xong mẹ đi theo. Mẹ thấy hai đứa nó bàn kế hoạch gì đấy. Hóa ra là bàn đi đánh con. Mẹ bất lực. Mẹ không cứu được con. Mẹ xin lỗi. Thôi, bác đừng trách mình nữa. Hôm đấy bác đã cố gắng hết sức để cứu Thắm rồi. Còn bị Kim đuổi đánh nữa. May mà bác còn không sao ấy. Không thì không ai báo công an để cứu Thắm nữa rồi. Thắm ạ, mẹ cũng không ngờ Kim và Thảo còn nó dám làm điều như vậy. Mẹ cũng đã cảnh cáo hai đứa nó rồi, nhưng hai đứa nó không chịu nghe. Thôi bác ạ, chuyện đã qua rồi. Với lại Kim và Thảo kiểu gì cũng bị pháp luật trừng phạt thôi bác ạ. Thôi, để mẹ đi lấy nước cho con uống. Em này, em thấy trong người đau nhức thế nào hay là khó chịu thì nói ra cho anh biết nhé. Vâng.
cảm ơn anh đã chăm sóc em. Sao em lại nói vậy? Trước anh bị ốm, cũng là em chăm sóc anh mà. Lần này để anh bù đắp lại cho em. Mấy ngày vừa rồi em phải chịu khổ nhiều rồi. Để em khôi phục dần dần, anh sẽ bù đắp lại cho em. Ừ, con uống hết đi. Em uống từ từ thôi. Em uống từ từ thôi, kiểu sao? Đây thuốc để con. Lát tới ăn cơm xong rồi con nhớ uống vào, nó mới khỏi được. Bác sĩ kê cho. Thắm ạ, từ giờ con đi đâu một mình vào rừng thì phải có người đi theo. Chứ từ buổi bây giờ nhiều kẻ xấu lắm. Giờ mẹ sợ lắm rồi. Vâng, thưa mẹ, con sẽ cẩn thận hơn và nghe lời anh Quỳnh. Thôi bây giờ mẹ thấy con khỏe mạnh như thế thì mẹ đỡ lo rồi. Mẹ thấy con về đến nhà mẹ mừng rồi. Mẹ cũng về nhà thôi, nhà mẹ cũng không có ai. Quỳnh nhớ chăm sóc Thắm nhá. Cho Thắm ăn uống đầy đủ vào mới có sức khỏe. Vâng, cháu biết rồi. Mà bác, hay là tối nay bác ở lại với hai đứa cháu ăn cơm, để lát cháu ra chợ mua ít đồ ăn rồi tầm bổ cho cả Thắm luôn. Thôi con cứ đi mua đồ về tầm bổ cho Thắm đi. Mấy hôm nay bác cũng không được về nhà rồi. Nếu mà hai con có việc gì cần cứ gọi cho mẹ và cho bác nhé. Vâng, vậy bác đi nhà cẩn thận nhé. Ừ. Thắm con nhớ ăn uống đầy đủ nhé. Mẹ đi đấy. Cháu sẽ chăm sóc tốt cho Thắm. Cũng mày con Thắm không bị làm sao. Nếu bị làm sao mình cũng không biết làm thế nào nữa. Còn Thảo với thằng Kim, hai đứa chúng mày thì phải vào tù thôi. Anh Quỳnh, Sao vậy? anh đợi em ra ngoài đi. Em biết là cái này thì ở trên này ngập lắm lắm. Phải để lên dậy. Anh đi em mình giao chung này. Nhưng mà anh chỉ được mua gà. Anh đi từ từ. Ở ngoài này nắng, em ngồi xuống đây. Em đã làm lớn hết kế hoạch của chúng ta rồi. Dự định chúng ta mua gà về nuôi, nhưng không ngờ lại xảy ra chuyện như thế này. Không sao đâu em. Gà mình mua lúc nào trả được. Quan trọng là sức khỏe của em. Bây giờ phải ổn định lại thì mình mới có thể đi mua gà được. Còn không thì để anh làm cũng được. Em không cần phải làm đâu. Cứ nghĩ đến Kim và Thảo, em lại thấy sợ. Thôi em đừng nhắc đến hai đứa đấy nữa. Sớm muộn gì Kim và Thảo cũng bị pháp luật đưa vào tù thôi. Vụ này anh nhất định anh sẽ không bỏ qua đâu. Mấy lần trước anh đã nhắc nhở như thế này rồi mà chúng nó vẫn cứ lấn tới. Anh Quỳnh này, Sao vậy em? anh có nghĩ lần này mẹ em có liên quan không? Anh nghĩ là không đâu em ạ. Bởi vì lúc đấy chính mẹ em đã đi báo công an để mà cứu em đấy. Anh thấy mẹ em cũng thay đổi dần dần thật rồi. Nếu mà hôm đấy không có mẹ em, không biết anh sẽ đi tìm em ở đâu nữa. Vụ này cũng phải cảm ơn mẹ em rất nhiều. Còn nếu mà mẹ em liên quan đến vụ này thì mình cứ để pháp luật xử lý thôi em ạ. Giờ anh mệt mỏi với mấy thứ đấy lắm rồi. Anh cũng thấy vậy. Anh chỉ mong là cuộc sống của mình được yên ổn thôi. Anh cũng thế thôi em ạ. Nhưng lúc nào mình cũng yên ổn được một chút. Một biến cố lại ập đến, anh đỡ cả hai tay cũng không kịp. Hôm nay em muốn ăn gì nào? Để anh ra ngoài mua ít đồ tầm bổ về vừa bổ cho em ăn. Hay là anh mua con gà để hấp nấm làm gà cái cốt cho em ăn nhé. Hay là ăn gà nguyên con.
Đi. Đi. Rồi. Được rồi. Vô nước. Anh thả tôi ra, tôi không làm gì hết. Đi. Anh bắt thêm người rồi. Ngồi yên. Có ăn hay không thì từ từ chúng tôi sẽ xử lý. Các anh là công an, các anh phải làm cho đúng nhé. Tôi đang đi đường thì các anh đuổi tôi có phạm tội gì đâu mà các anh đuổi tôi. Cậu biết lý do vì sao chúng tôi tìm cậu mà cậu vẫn ở đây trình bày lý do à? Tôi bị oan, tôi không hại ai hết. Tôi không biết gì về chuyện con Thắm. Các anh đừng có ép tôi nhận tội. Không ai ép anh cả. Nhưng mà là cậu tự nhắc đến chuyện của Thắm trước khi bọn tôi hỏi. Tôi chỉ nghe người ta nói thôi. Cả sáng này ai mà không biết. Thôi, anh không phải trình bày làm gì nhiều nữa. Chúng ta bắt đầu làm việc thôi. Chúng ta sẽ bắt đầu làm việc. Đối tượng Kim liên quan đến vụ việc cô Thắm bị đẩy xuống vực và bị phát hiện trong tình trạng bị thương nặng. Tôi phản đối, tôi không liên quan. Tôi không hành hung ai hết. Tôi không biết Thắm rơi vực gì cả. Các anh đừng ghi kiểu đó. Cậu cứ bình tĩnh. Biên bản ghi rõ là sự việc liên quan, không nói rõ là cậu đã có tội. Cậu hiểu rõ chưa? Cậu nói mình không liên quan thì cậu phải chứng minh được điều đó. Nói phải có đầu có cuối và có mốc thời gian rõ ràng. Tôi nói rồi, tôi bị oan. Được rồi, cậu uống nước đi. Sau đó trả lời từng câu hỏi của chúng tôi. Tôi không cần. Các anh hỏi nhanh đi. Tôi không làm thì tôi không sợ. Không sợ thì tốt. Vậy thì cậu bắt đầu kể đi. Bắt đầu từ sáng nay, cậu đi đâu, làm gì, gặp ai, cậu phải kể rõ. Tôi ở nhà, tôi ngủ. Ngủ từ mấy giờ? Chắc từ tối qua đến giờ trưa. Gần trưa, cụ thể là mấy giờ? Tôi nói không rõ rồi. Ngủ ai mà để ý giờ. Được rồi. Vậy sau khi ngủ xong, cậu làm gì? Tôi vẫn ở nhà. Ở nhà một mình. Đúng rồi. Vậy có ai chứng minh cho điều đấy không? Nhà tôi ở, cần gì ai chứng minh. Vì cậu đang khai rằng cậu ở nhà cả buổi sáng, nhưng mà chúng tôi lại có thông tin rằng cậu đã xuất hiện ở khu rừng bên đằng sau quán nước. Cậu đi cùng Thảo trước thời gian mà Thắm bị hại. Nếu như cậu nói cậu ở nhà, cần phải có căn cứ để kiểm chứng. Ai nói, ai nhìn thấy tôi ở nhà ngủ. Người ta vu khống tôi. Kim, bây giờ tôi hỏi lại. Sáng nay cậu có gặp Thảo hay không? Không. Cậu có chắc không? Vậy là cậu không được liên lạc với Thảo. Không. Tôi nói không là không. Vậy tại sao cậu thấy chúng tôi, cậu lại bỏ trốn? Tôi hoảng quá thì tôi chạy thôi. Thấy công an đuổi ai chả chạy. Cậu nói cậu ngủ từ sáng. Vậy tại sao cậu lại xuất hiện cùng với Thảo ở trong bìa rừng? Cậu đang chở cả Thảo nữa. Và sau khi thấy công an, sao cậu lại bỏ chạy? Cậu có thấy lời khai của cậu đang bị mâu thuẫn hay không? Tôi bị dối. Các anh gì tôi nên là tôi bị dối. Tôi nói nhầm. Bây giờ tôi nói lại. Tôi ở nhà ngủ, xong tôi ra ngoài đi chơi thôi. Cậu bảo không được liên lạc với Thảo, rồi bây giờ lại chở Thảo đi chơi. Tôi làm gì là quyền của tôi. Các anh không có quyền can thiệp vào. Cậu đi ra ngoài lúc mấy giờ? Tôi không nhớ. Thế cậu đi đâu? Tôi đi lên quanh. Thế cậu loanh quanh ở đâu? Tôi đi lên quanh xã. Có đi vào rừng không? Không. Thì tóm lại, cả ngày hôm đấy cậu có gặp Thắm hay không? Không. Tôi không gặp. Tôi không biết gì hết. Kim, chúng tôi hỏi kỹ cậu như vậy là để tìm kiếm sự thật, chứ không phải là để nghe những câu qua loa của cậu đâu. Được chưa?
một vụ việc đã xảy ra, nạn nhân bị thương và có dấu vết, có nhân chứng, có quá trình bỏ trốn. Cậu càng khai quanh co thì lại càng bất lợi cho cậu thôi. Nhân chứng à? Bà Hương à? Bà Hương ghét tôi, bà ta nói gì chả được. Còn dấu vết thì các anh tự tìm, liên quan gì đến tôi? Tôi nói rồi, tôi không hại thắm, tôi bị oan. Cậu nói cậu bị oan. Vậy tại sao khi cậu gặp chúng tôi, cậu không dừng lại để giải thích mà lại bỏ chạy? Vì sao khi Thảo bị bắt lại, cậu không quay lại giúp đỡ mà cậu lại bỏ chạy một mình? Tôi thấy các anh đuổi theo tôi nên tôi sợ. Thảo ngã, tôi chưa kịp quay lại. Tôi không bỏ ai hết. Cậu và Thảo không gặp nhau từ sáng. Vậy tại sao lại chạy cùng nhau trên một chiếc xe? Cậu giải thích thế nào? Tôi gặp cô ấy sau đó. Sau đó là khi nào? Giờ trưa, Vậy cậu gặp Thảo ở đâu? ở ngoài đường. Đường nào? Tôi không nhớ tên đường. Cậu sống ở xã này bao nhiêu lâu rồi? Cậu sống ở đây từ nhỏ. Vậy mà con đường cậu gặp Thảo, cậu lại không nhớ à? Tôi đang dối, các anh cứ hỏi rùng rập. Sao tôi nhớ được? Chúng tôi không hỏi dồn, chúng tôi chỉ hỏi những điều cơ bản trong lời khai của cậu. Ở đâu, lúc nào, với ai và làm gì? Một người vô can sẽ nhớ khi sự việc xảy ra mình đang ở đâu, nhất là khi bị vu oan. Tôi không biết, tôi không nhớ. Nhưng tôi không hại thắm. Được, chúng tôi tạm ghi nhận lời khai của cậu. Sáng ngủ ở nhà, không ra đường, không gặp Thảo và không gặp Thắm, không vào rừng và cậu khẳng định là không liên quan đến vụ việc. Sau đó cậu lại nói lại là có ra ngoài, có gặp Thảo nhưng mà không nhớ địa điểm. Có đúng là như vậy không? Không phải thay đổi, tôi chỉ bổ sung. Biên bản sẽ ghi lại đúng lời khai của cậu. Giờ cậu có thể đọc lại trước khi ký. Các anh đang gài tôi. Không ai gài cậu cả. Lời nào của cậu thì chúng tôi ghi vào là như thế. Sự thật nếu đứng vững thì không sợ ghi lại đâu. Cậu Minh, tôi gọi Thảo sang phòng bên cạnh để lấy lời khai riêng, đối chiếu với mốc thời gian mà Tuy nói, và đặc biệt hỏi ai là người đề xuất đưa Thắm ra phía vực. Không được, tôi không muốn đối chất với Thảo. Cô ta sẽ đổ hết lỗi cho tôi. Chưa ai nói đưa chất. Bây giờ lấy lời khai riêng là chuyện bình thường. Cậu nói cậu không liên quan. Tại sao cậu lại sợ Thảo đổ lỗi lên đầu cậu? Bây giờ cậu im ở đây, lát nữa chúng tôi sẽ quay lại. Cậu suy nghĩ cậu ký vào. Lời khai không đúng sự thật, cậu sẽ nặng tiền đấy. Chúng tôi sẽ làm việc với cô, yêu cầu cô hợp tác. Nội dung làm việc là chúng ta sẽ làm rõ vụ việc về cô Thắm bị hành hung ở sau bìa rừng quán nước và sau đó bị phát hiện dưới vực trong tình trạng bị thương nặng. Tôi phản đối, tôi không liên quan. Các anh vừa nói tôi liên quan, nhưng thể tôi bị phạm tội, tôi bị oan. Chúng tôi chỉ đang làm rõ vụ việc, không ai kết luận là cô có tội cả. Cô có quyền trình bày và cô có quyền nói đúng sự thật. Cô Thảo, cô nghe rõ câu hỏi của tôi rồi trả lời đúng sự thật. Một lời khai rõ ràng có giá trị hơn 10 câu là tôi bị oan. Tôi hiểu, nhưng tôi thật sự bị oan. Được, vậy cô trình bày cho tôi biết vào sáng hôm xảy ra sự việc, cô từ lúc ngủ dậy đến lúc bị bắt, cô đã đi đâu, gặp ai và làm gì? Sáng tôi ở nhà, sau đó tôi ra ngoài và gặp Kim. Rồi tôi đi lên quanh thôi. Gặp Kim ở đâu? Ngoài đường. Ở đường nào? Đường
Quán nước à? Quán nước đầu làng. Cô gặp Kim chỗ quán nước đầu đường đoạn lên trường đây đúng không? Không phải đến, chỉ là đi qua thôi. Chỉ là có dừng lại một chút thôi. Dừng lại một chút để làm gì? Uống nước. Cô vừa nói chỉ đi qua, bây giờ cô lại nói dừng lại để uống nước. Vậy thống nhất lại từ đầu là cô có ghé quán nước không? Có ghé một lúc. Nhưng chỉ uống nước thôi, không làm gì hết. Lúc cô và Kim ở quán nước, cô có thấy Thắm đi qua không? Không, tôi không để ý. Cô suy nghĩ thật kỹ rồi trả lời. Hôm đấy cô có gặp Thắm không? Có, nhưng chỉ gặp ngoài đường thôi. Ngoài đường nào? Đường vào rừng. Cô gặp Thắm khi đang đi cùng Kim à? Ừ, Vậy ba người có nói chuyện gì không? có vài câu, nhưng chỉ nói bình thường, không có gì cả. Nội dung câu chuyện đó là gì? Tôi không nhớ, tôi hỏi cô ta đi đâu, cô ta chỉ bảo đi hái quả. Xong tôi đi về. Vậy thế xong rồi cô đi đâu? Tôi về nhà. Nhà cô hay là nhà Kim? Tôi về nhà tôi, Kim về nhà Kim. Cô Thảo, hiện tại lời khai của cô là sáng cô có gặp Kim ở ngoài đường, rồi đi đến đoạn quán nước, khu vực bìa rừng. Sau đó có gặp Thắm ở ngoài đường, rồi nói chuyện vài câu, sau đó ai về nhà đấy, đúng không? Đúng, chỉ có vậy thôi. Còn chuyện cô ta bị sao ở trong rừng, sao tôi biết được? Cô ta tự đi vào rừng, trong đó cô ta bị làm sao tôi không biết. Cô nói cô ta tự đi vào rừng. Vậy cô thấy cô ấy đi vào trong rừng à? Đường đó là đi vào rừng, ai nhìn vào. Cô ta còn đeo gùi nữa, ai nhìn vào chẳng biết đi lên rừng. Vậy cô và Kim có đi theo vào rừng không? Không, Không vào. Không vào rừng. không, chúng tôi không vào rừng. Chúng tôi vào rừng này để làm gì? Vậy tại sao bà Hương lại khai rằng bà ta thấy cô và Kim đang hành hung Thắm ở trong rừng? Bà Hương, chắc bà ta nhìn nhầm. Nhìn nhầm ai? Nhìn nhầm người khác, trong rừng thiếu gì người. Cô vừa khai là không được vào trong rừng. Vậy tại sao giờ cô lại biết là trong rừng thiếu gì người? Tôi chỉ đoán thôi, rừng lúc nào mà chẳng có người. Người lấy củi, người hái quả, người đi nương. Bà Hương lớn tuổi rồi, chắc hoa mắt nhìn nhầm thôi. Bà Hương không chỉ nói là nhìn thấy cô, mà còn nói rõ ràng bà ta nhìn thấy cô và Kim đã chặn đường lắm rồi đánh đóng. Sau đó khi bà Hương xuất hiện thì Kim lại đuổi đánh bà Hương. Cô giải thích sao? Không đúng, tôi không làm, tôi không đánh nó. Tôi không biết bà ấy nói gì, chắc bà ấy ghét tôi nên đổ lỗi cho tôi. Bà Hương có lý do gì để vu oan cho cô? Bà ấy không thích tôi, Thắm là con gái của bà ấy mà. Bà ấy đổ hết tội cho tôi để chứng tỏ bà ấy thương con gái. Ý cô đang nói là bà Hương dựng chuyện. Tôi không biết, nói tóm lại tôi không làm. Cô Thảo, tôi hỏi lại cô một lần nữa. Sau khi cô và Kim gặp Thắm ngoài đường, cô có theo Thắm vào rừng không? Tôi nói là không. Cô đã xác nhận là toàn bộ lời khai vừa rồi của cô là đúng sự thật chứ? Đúng. Được. Nếu như đúng như lời cô khai thì bây giờ cô ký vào cái biên bản xác nhận lời khai này. Cô ký vào đây. Đọc rồi xác nhận ký lại. Ký xong là anh hỏi tôi à? Ký xong, đây chỉ là xác nhận lời khai của cô thôi. Còn vụ việc vẫn đang được xác minh, cô vẫn chưa được thả đâu. Nếu tôi không ký thì sao? Cô không có quyền không ký. Nếu như cô không ký thì lời khai và toàn bộ sự việc sẽ vẫn được xác minh. Cô ký vào đi. Vậy bây giờ tôi về được chưa? Được rồi, trước khi được vụ việc được xác minh, cô vẫn thể ở đây. Thế nào rồi gì?
Hai người đều nói không được vào khu vực rừng, nhưng mà cả hai đều chạy trốn khỏi đó. Tôi biết bọn chúng sẽ nói dối mà, nhưng mà đã ký vào biên bản rồi. Bây giờ những lời khai đó sẽ là chứng cứ. Chúng ta gọi bà Hương, Thắm khả năng là cũng phải lại rồi. Gọi cả Quỳnh nữa đi đây. Cậu có số điện thoại của Quỳnh không? Cậu cũng gọi Quỳnh Thảo, gọi lên đây luôn nhé. Để tôi đưa tên Kim ra ngoài. Kim ra ngoài làm việc. Em tự trong công an bị tôi không phải làm gì. Em đỡ rồi, ra ngoài hít thở không khí một chút. Anh sợ em trúng gió là bị cảm lạnh. Hôm nay em cảm thấy trong người như thế nào rồi? Em thấy đỡ hơn hôm qua rồi. Mấy ngày hôm nay em cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Còn việc nhà thì để anh lo cho. Vậy thì phiền anh quá. Em muốn làm nhưng mà chẳng làm được gì. Không sao đâu. Ai gọi vậy anh? Là cùng anh Minh, không biết anh ấy gọi điểm gì ấy. Alo, là anh Minh à? Anh gọi em có chuyện gì không? Alo Quỳnh à, Thắm đã khỏe lại chứ? Chúng tôi đang lấy lời khai của Kim và Thảo, nhưng mà cả hai đều không thừa nhận. Giờ phiền cậu và Thắm đến cơ quan công an để ba bên làm rõ sự việc. Hả? Anh nói gì cơ? Kim và Thảo đã bị bắt rồi à? Vâng, vậy để em với Thắm đến ngay. Cậu gọi thêm cả bà Hương nữa nhé. Tất cả mọi người đều liên quan đến sự việc. Chúng ta gọi lên đối chất làm việc một thể luôn. Dạ vâng. Em bắt được Kim Thảo rồi anh. Đúng rồi em ạ. Công an mình gọi mình lên, cả mẹ mình nữa, để lên nói chuyện trực tiếp, trao đổi cả hai bên. Để anh gọi cho mẹ em làm nhân chứng, rồi mình lên luôn. Alo, bác à? Thảo và Kim đã bị công an Minh bắt được rồi. Dạ vâng. Bác ra đường rồi, bác với cháu với Thắm nữa cùng lên đồn để lấy lời giải thích nha bác. Dạ. Mình lên đồn công an luôn thôi em. Hôm nay nhất định phải cho hai tên lấy một bài học mới được. Em vào mặc áo nó đi. Vào đây. Ngồi vào đây. Đây, bà Hương ngồi xuống đây đi. Bây giờ tất cả chúng ta sẽ bắt đầu làm việc đối chất hai bên qua các lời khai của hai bên. Và qua xác minh ban đầu, chúng tôi đã làm việc với Thảo và Kim. Thì Thảo và Kim có khai rằng là không được gặp Thắm và cũng không được gặp bà Hương ở trong rừng. Thằng này nói đó. Chính mắt tôi thấy hai đứa này đánh con Thắm, xong tôi lao vào cứu con Thắm, thằng Kim còn về đánh tôi. Tôi còn chạy kịp, không thì thằng Kim cũng đánh tôi chết rồi. Bà đừng có nói láo, bà đừng có vu khống cho tôi. Hai bên đề nghị hai bên giữ trật tự. Bây giờ chúng tôi đang hỏi bên nhân chứng là bà Hương, cậu không có quyền xen vào. Hôm đấy tôi định đi sang với hai đứa nó,
Xong tôi nhìn thấy hai đứa này lén la lén lút nên tôi mới đi theo sau. Tôi tưởng chúng nó làm gì, hóa ra là đi mò gì mò đánh con Thắm. Bà đừng có mà nói láo, đừng vu khống cho tôi. Tôi với bà mấy ngày hôm nay không gặp nhau rồi. Con Thảo, mày đừng có mà nói đó. Chính từ nó tao như thế. Này nhá, bà ghét tôi, bà ghét, đừng có hại tôi như thế. Ngồi xuống. Ngồi xuống. Bây giờ mời Thắm kể lại tất cả quá trình thêm cho chúng tôi nghe để đối chất với cả Thảo và Kim. Thật sự là hôm đấy tôi đã bị Thảo và Kim hành hung, không nhầm lẫn được. Hôm đấy tôi lên rừng hái quả để đi bán thì Kim và Thảo chặn đường để đánh tôi. Lúc tôi bị đánh thì mẹ đến cứu tôi. Sau đó họ đánh cả hai mẹ con tôi. Họ đánh tôi ngất rồi mẹ tôi chạy. Còn lại như thế nào tôi không biết nữa. Này, cô đừng vu khống cho bạn tôi. Cô từng ngã, cô lại vu khống cho bọn tôi à? Dạ. Hai người trật tự. Theo kết quả điều tra, chúng tôi phát hiện Thắm có nhiều vết thương trên người, chắc chắn là do bị hành hung. Không thể bị ngã mà tạo được những vết thương như vậy được. Và trong hiện trường còn có những vết xô xát, vật lộn, dấu vết cỏ cây bị ngã và những dấu vết kéo lê dài. Những dấu vết này cho thấy đây không thể là một vụ tai nạn ngã bình thường được. Hai người đều không thừa nhận, nhưng ở đây đã có nhân chứng và nạn nhân trực tiếp ở đây đưa ra toàn bộ lời khai và tất cả các bằng chứng ở trên hiện trường. Chúng tôi sau khi điều tra đã có tất cả các bằng chứng và các dấu vết liên quan đều chứng minh rằng hai người có liên quan đến vụ việc này. Và bây giờ lại có thêm lời khai của bà Hương chính là nhân chứng và người bị hại là Thắm. Chỉ những lời khai này đã đủ kết tội hai người rồi. Và trong quá trình cái lời khai của hai người thì hai người không hề hợp tác, nói khai không hề đúng một chút sự thật nào. Hai người đã khai biên bản sai sự thật. Bây giờ Thảo và Kim, hai người xác nhận hành vi của mình là sai chưa? Hai người có thừa nhận là được hành hung Thắm hay không? Bây giờ chúng tôi đã có đầy đủ bằng chứng, nhân chứng. Hai người mà không nhận tội thì làm tăng tội của mình đi thôi. Bây giờ tôi hỏi lại hai người lần cuối, hai người có nhận tội không? Bây giờ nếu hai người nhận tội sớm thì sẽ được hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Nhưng nếu còn vòng vo không nhận tội thì hai người sẽ được xử phạt với mức án cao nhất. Mình ơi, tất cả là tại Thảo. Thảo đã thuê tôi hai con Thắm. Tôi không biết gì cả, tôi chỉ nhận tiền làm thôi. Anh bây giờ lại đổ lỗi cho tôi. Anh chính là người bảo tôi vứt nó xuống vực mà. Phải là cô, chính hai người đã hại Thắm, vứt Thắm xuống vực. Hai người thật là độc ác. Cô Quỳnh có vô số để chúng tôi xử lý. Đó. Thảo nữa. Bây giờ sau khi nghe hai bên, chúng tôi kết luận chính miệng Thảo và Kim, hai người đã thừa nhận hành vi của mình là hành hung Thắm, sau đó ném Thắm xuống vực. Như lời khai của hai người vừa nói thì hai người đã tự nhận tội và tất cả bằng chứng, nhân chứng của chúng tôi đã có đủ. Bây giờ thì mời hai người đi theo chúng tôi đến phòng tạm giam chờ ngày xét xử. Đi. Tôi bị oan. Thả tôi ra. Tôi bị oan. Thế nhưng thế này nhá, tôi đã lấy cái lời khai hết rồi. Và hai người kia đã bị cho vào phòng tạm giam. Bây giờ thì tại mình đưa tôi đến phòng tạm giam. Bây giờ thì tội của hai người Thảo và Kim thì cũng đã đủ căn cứ chứng minh rằng hai người đó là hai người đã hành hung Thắm. Chúng tôi sẽ giao Thảo và Kim lên cấp trên để xử lý. Bây giờ mọi người có thể về rồi. Có vấn đề gì nữa cần khuyến cáo thì cứ lên báo cáo với chúng tôi. Chúng tôi cũng cảm ơn các đồng chí rất nhiều. Rồi vậy gia đình của tôi cảm ơn các công an. Nếu không có việc gì nữa tôi sẽ cũng đưa Thắm về nhà nghỉ ngơi. Thắm còn yếu thì mình đưa Thắm đi.